Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là những diễn biến mới nhất của Đấu La Đại Lục 2 đã trở nên vô cùng hấp dẫn. Đường Nhã xuất hiện với năng lực thất hoàn kỳ dị đã khiến đám người bối rối một phen kinh hoàng. Tuy nhiên, bọn họ cũng chỉ có thể bất lực đợi thời cơ thích hợp cứu nàng khỏi tổ chức thần bí kia, bởi hiện tại có một hạt hổ đấu la tà ác lúc nào cũng bảo hộ bên cạnh nàng. Sau khi đưa bối về phòng dưỡng thương, sắc mặt mọi người ai nấy đều hết sức khó coi. Sự xuất hiện của đám người Thánh Linh giáo trong kỳ đại tái khiến tất cả mọi người cảm nhận được nguy cơ rủi ro rất lớn. Nên biết rằng thực lực tông môn này còn kinh khủng hơn cả Bản Thể Tông, có Hắc Ám Thánh Long tọa chấn, còn có hạt hổ đấu la ngang nhiên xuất hiện, đây mới chỉ là thực lực Thánh Linh giáo bày ra trước mắt, còn nội tình ẩn sâu bóng tối thì hoàn toàn không thể lường trước được. Cho nên, đám người Hoắc Vũ Hạo quyết định đem sự việc này đến gặp Cửu Cửu công chúa của Tinh La Đế quốc để trao đổi. Rõ ràng, cô công chúa này không hề biết Thánh Linh giáo là một tổ chức tà hồn sư thần bí chống lưng cho Nhật Nguyệt Đế quốc. Không chỉ vậy, hạt hổ đấu la Trương Bằng đã mất tích nhiều năm cũng công khai đại diện cho Thánh Linh giáo. Đây là một tin tình báo hết sức quan trọng. Vì thế, việc mà Cửu Cửu cần làm đó là phải mau chóng chuyển tin này về hoàng thất của Tinh La Đế quốc để kịp thời đối phó. Tuy nhiên, đây cũng không phải mục đích chính của cuộc gặp gỡ này. Đông Nhi bây giờ mới lên tiếng nói rằng bọn họ mang đến cho công chúa một món quà, đó chính là định trang hồn đạo khí Gia Cát Thần nỏ pháo do Đường Môn sáng chế. Dù là hồn đạo khí cấp 4 nhưng uy lực sánh ngang với cấp 6. Trong tình hình quân sự đang căng thẳng như hiện tại, khi Thái tử Từ Thiên Nhiên lên nắm quyền thì thứ vũ khí này có tác dụng rất lớn một khi chiến tranh nổ ra. Nghe đến đây thì các bạn cũng đã biết mục đích của Đường Môn chính là đi chào hàng các thế lực lớn để kiếm mối làm ăn rồi đúng không nào? Không lâu sau thì buổi khai mạc kỳ đại tái cũng chính thức diễn ra. Ngồi đợi ở sảnh chờ của khách sạn, đám người Hoắc Vũ Hạo hấp dẫn sự chú ý của rất nhiều người. Hiển nhiên là khinh thường hắn cũng khinh thường luôn cái tông môn nào đến dự thi thiếu nhân lực đến nỗi phải phái ra cả một kẻ tàn tật để thi đấu. Không chỉ vậy, chiến đội Đường Môn còn chạm mặt Mộng Hồng Trần. Khi biết bọn hắn đại diện cho một tông môn đã bị suy thoái, cô gái này lập tức tỏ vẻ khinh thường. Bởi vì lịch sử Nhật Nguyệt Đế quốc hơn 4.000 năm trước đã hủy diệt Đường Môn nhờ các phát minh tân tiến về hồn đạo khí, cho nên hiện tại cái tên Đường Môn này bọn họ cũng chẳng để vào mắt. Lát sau, trên quảng trường đã đông nghịt người, Thái tử Từ Thiên Nhiên dưới sự bảo hộ của quân đoàn Hoàng gia Hồn đạo sư và Long Hoàng đấu la Long Tiêu Giao chính là người phát biểu đầu tiên khai mạc cho kỳ đại tái này. Chứng kiến đội qua bảo hộ thái tử, có thể thấy tình hình chiến sự tại Nhật Nguyệt Đế quốc đã đến giai đoạn cao trào. Chưa hết thất kinh thì Hoắc Vũ Hạo nhìn thấy một thân ảnh quen thuộc tiến lên đài giới thiệu. Khi cô xuất hiện, toàn bộ người dân xung quanh cũng đều quỳ xuống hô lên bái kiến nhiếp chính vương phi. Không ngờ rằng cô gái kia lại chính là Quất Tử. Tạo hình mới này của cô nàng khiến cho rất nhiều fan Đấu La Đại Lục bức xúc vì có phần lấn lướt nữ chính Vương Đông Nhi. Các bạn có thấy như vậy không? Sau 2 năm gia nhập quân đội thì cô nàng này đã hoàn toàn nhận được sự tin tưởng của Từ Thiên Nhiên. Vị trí nhiếp chính vương phi này cũng là một danh phận cao quý, dưới một người trên vạn người mà cô có thể nắm giữ. Vì mối thù của cha mẹ nàng đã hy sinh trong trận chiến với Tinh La Đế quốc mà cô gái này đã ấp ủ âm mưu xâm chiếm toàn bộ đại lục để trả thù. Có thể nói, Quất Tử được ví như một bỉ Bỉ Đông thứ hai bởi khả năng lãnh đạo đội quân hùng mạnh vô cùng xuất sắc. Sau này, dưới sự trưởng khống của cô mà 2 đại đế quốc cũng chính thức bị xóa sổ. Hãy cùng chờ xem hành trình thâu tóm các thế lực lớn của cô gái nhỏ bé này các bạn nhé! Quay trở lại nội dung chính của tập 74, lúc này sau khi đứng trên đài cao tuyên bố cuộc thi chính thức bắt đầu thì Quất Tử cũng thông báo 2 đội ra sân cho trận đấu mở màn là đội viên của Học viện Nhật Nguyệt Hoàng gia Hồn đạo sư và chiến đội đến từ Đồ Long Tông. Tiếng pháo hoa cùng hoan hô cũng lập tức nhiệt liệt vang lên. Tuy nhiên, đúng lúc này, ánh mắt Quất Tử quét ngang toàn trường, cô nàng hết sức kinh ngạc khi nhìn thấy thân ảnh của Hoắc Vũ Hạo. Không biết xảy ra chuyện gì mà hắn lại ngồi xe lăn, cuộc đời nàng cũng thật trớ trêu khi dính phải 2 nam nhân đều ngồi xe lăn thế này. Một người nâng đỡ và giúp nàng lên nắm giữ quyền lực tối cao, người còn lại là bóng hình nàng chôn vùi sâu trong trái tim. Quất Tử lúc này bên ngoài vẫn mỉm cười bình tĩnh, nhưng nội tâm đã sớm kích động rồi. Nàng rõ ràng nhìn qua danh sách đội viên tham gia của Sử Lai Khắc, không có cái tên Hoắc Vũ Hạo, nhưng ngàn vạn lần không ngờ hắn đại biểu cho Đường Môn. Vậy thì kế hoạch sắp tới của nàng và thái tử phải làm sao? Âm mưu tập trung toàn bộ thiên tài trên đại lục lần này rốt cuộc nhằm mục đích gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!